Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh ú, nhưng mà công thức rất là đặc biệt. Bánh ú không có cần dùng nếp, có bí đỏ. Các bạn làm cái món này ăn vừa ngon vừa đơn giản, mà mình làm nó cũng nhanh nữa. Lớp bột nếp thì dẻo mềm, bên trong nhân thịt đậm đà nè, ăn ngon lắm. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây thì mình có một cái miếng bí đỏ nè. Bí đỏ này thì các bạn dùng khoảng 300g thôi nha. Mình sẽ cắt ra nhỏ nhỏ từng cái miếng. Xong rồi sẽ cho vào trong cái nồi đi luộc. Bởi vì một chút nữa mình dùng luôn cái phần nước. Các bạn nấu cho nó chín nha. Phần bí thì mình nấu khoảng chừng 10 phút là nó chín nè. Nấu nước sôi trong vòng 10 phút. Bí này nấu nhanh lắm. Rồi bây giờ tắt bếp nha. Bột nếp ở đây thì mình dùng khoảng 400g thôi. Các bạn dùng loại nào cũng được. Rồi cái mình vớt cái phần bí đỏ nấu chín cho vô luôn. Bí đang nóng thì mình cho vào trong bột. Bột nó không có bị chảy. Lúc này thì các bạn dùng tay mình bóp nhẹ nhẹ, tại vì còn nóng dữ lắm. Hoặc là mình dùng cái giá đó, mình trộn đều lên. Phần bí đã trộn xong thì cái nước luộc bí còn nóng mình sẽ cho vô luôn nha. Cái nước luộc này thì các bạn cho vào từ từ thôi. Cái lượng nước có thể bằng cái lượng bột luôn á. Mình trộn đều lên. Nếu như bột cũ bột mới thì cái lượng nước sẽ khác nhau, cho nên nó không có chính xác. Mình cho vào từ từ xong thì mình cho vào thêm muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi các bạn sẽ trộn đều lên, tại vì lúc này nó còn hơi nóng á. Mình trộn cho muối nó quyện vào trong bột một cái, rồi cái mình hãy dùng tay mình nhồi nha. Cho nó nguội bớt một chút, rồi các bạn nhồi cho nó dễ ha. Lúc này bí nó quyện vào trong bột thì mình nhồi nó dẻo mịn dễ lắm, và có thêm chút dầu nữa nó không có dính. Mình nhồi một chút mà bắt đầu cái khối bột của mình nó dẻo vậy nè. Các bạn đừng có để cho nó khô quá ha, nó phải dẻo mềm. Rồi cái mình đậy kín, mình để qua một bên. Phần nhân ở đây thì mình có cái củ sắn nhỏ, khoảng chừng 250g thôi. Sắc lát xong rồi các bạn sẽ sắc sợi lại. Cũng sắc hạt lựu lại luôn. Cái phần này nếu mà nhanh hơn thì các bạn có thể xay. Tiếp theo thì mình có một cái gốc tư củ hành tây, cũng sắc ra nhỏ nhỏ, xong rồi các bạn sẽ sắc lại hạt lựu. Để một chút nữa mình xào cùng cho nó thơm nha. Mình có dùng tiếp ở đây là nấm mèo. Mình ngâm nước cho nó nở mềm, xong rồi các bạn sẽ sắc sợi ra nhỏ nhỏ ha. Rồi cái mình băm sơ sơ lại cho nó nhuyễn một chút, cho vào trong nhân nó giòn giòn, ăn nó cũng ngon. Một cái gốc cà rốt cũng sắc nhỏ cho vào trong nhân luôn. Đây, tất cả các nguyên liệu mình đã làm xong rồi nè. Nấm mèo, củ sắn, cà rốt, củ hành tây. Bên đây là mình có 250g thịt nạc vai heo mình xay nhuyễn ra. Vào trong chảo 2 muỗng canh dầu, rồi cái mình phi thơm cái phần hành tây trước ha, cho nó dậy mùi thơm lên. Tiếp theo thì các bạn cho thịt vô mình xào. Xào với lửa lớn cho phần thịt này nó săn cùng với củ hành nó thơm và nó tơi rời ra, nó không có bị dính. Xào cho nó săn xong thì các bạn hãy lấy cái phần củ sắn và cà rốt mình cho vào xào. Cho 2 loại vô mình xào. Cái phần này thì mình cứ xào lửa lớn ha, cho nó đừng có ra nước một chút nữa mình cho vào trong phần bột, nó không có bị mềm. Không có cần phải xào cho đến chín quá đâu, tại vì bánh mình còn hấp nữa. Mình chỉ cần xào săn cho nó thơm lên. Rồi bây giờ các bạn cho nấm mèo vô nè. Tiếp theo thì mình nêm gia vị luôn. 1 muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối. Tiêu xay, thích thì mình cho vô cho nó thơm ha. Rồi xóc đều lên, cho gia vị nó ngấm đều vào trong phần củ sắn và thịt. Quay trở lại phần bột. Bây giờ các bạn nhồi sơ trở lại ha. Nãy giờ mình để chắc cũng khoảng 20 phút Nhồi sơ trở lại một cái rồi bắt đầu mình gói bánh được rồi. Chuối này thì các bạn xé bề ngang khoảng 1 gang tay, lau chùi 2 mặt lá cho sạch. Mình có một cái miếng nhỏ ở bên trong để lót ha. Các bạn gói cho nó túm vô, giống như cái hình tam giác vậy đó. Lá này là mình phơi nắng trước cho nó dẻo, để mình gói nó không có bị gách Quét ở bên trong mặt lá một lớp dầu ăn.
để khi mà mình tháo cái bánh ra, cái bánh nó không có bị dính lá. Khoảng 1 muỗng canh dung vậy đó, cái vàng mỏng nó ra. Phần bột này á, các bạn có thể mình vo từng viên cho nhân vô, rồi cái để qua một bên chút nữa mình gói lần lượt cũng được, hoặc là làm theo cái kiểu này cũng được, nó nhanh hơn. Cái mình múc nhân vô, thì có thể là 2 lượng bột 1 lượng nhân ha. Xong rồi cái mình phủ thêm một lớp bột lên trên mặt nữa cho nó kín phần nhân ha. Túm 4 góc cho cái miếng lá nó sát vô. Đây, mình thấy cái cách gói bánh ú này đơn giản nè, ai cũng làm được, không cần khéo tay mình vẫn làm được cái bánh ú đẹp. Gói xong hết rồi, các bạn có thể buộc dây hoặc là mình để nguyên vậy mình hấp cũng được. Buộc để cho cái bánh của mình nó hấp ra nó dẻ hơn. Còn các bạn để nguyên vậy thì cũng được luôn nha, nhưng mà hấp ra nó không được dẻ. Làm bằng cái phần bột niếp, không có cần dùng niếp. Buộc chéo xung quanh cái bánh 3 lần dây, rồi cuối cùng các bạn chốt cái mối lại. Vậy là xong một cái bánh đầu tiên. Các bạn làm lần lượt cho đến hết những cái bánh còn lại ha. Làm xong hết rồi thì mình sẽ chất vô trong cái nồi đem đi hấp. Bắt sẵn nồi nước sôi, rồi các bạn sẽ cho cái bánh này vô mình hấp. Bánh này thì mình hấp nửa tiếng với lửa trung bình là nó chín nè. Sau nửa tiếng thì bánh của mình đã hấp xong rồi đó, nó chín này. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra chờ cho nó nguội bớt một chút. Bánh này để cho nguội một chút thì cái lớp bột của mình nó dai, nó dẻ lại, ăn nó ngon hơn còn nóng. Còn nóng thì bánh nó hơi mềm một chút nha. Mình sẽ tháo bánh ra cho các bạn xem nè. Ở bên trong thì có cái màu vàng tự nhiên từ bí đỏ. Mình thoa dầu ít cho nên nó hơi dính lá một chút xíu. Các bạn cho thoa dầu nhiều thì nó không có dính, nhưng mà ăn sợ nó hơi ngán một chút Bột rất là dẻo luôn. Ở bên trong phần nhân cũng nhiều nữa ha. Bánh mà nhân thịt mặn mặn vậy nè, mình ăn nó không có bị ngán. Còn ăn nhân ngọt thì nó ngon nhưng mà nó dễ bị ngán. Cho nên là kết hợp. Thích nhân mặn thì mình làm cái kiểu này nha. Ngon và lạ miệng hơn so với mà mình làm cái bánh ít trần bột nếp không Nó không có bị hôi mùi bột nữa. Kết hợp với bí đỏ nó thơm thơm. Mà muốn cho nó đậm đà hơn, thêm một ít rau thơm nữa, cái chan thêm nước mắm chua ngọt lên. Nếu mà mình ăn không hết trong ngày, mình cứ để yên ở trong cái lá vậy nè, để qua ngày hôm sau mình ăn, cái lớp bột vẫn mềm dẻo ngon ha, không có bị khô cứng đâu. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ mình. Và để xem các video mỗi ngày hoàn toàn miễn phí nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.